Xin mời bạn ăn cơm với Dan nhé. Video này mình sẽ không hướng dẫn các bạn nhiều về tiếng Anh, mà là hướng dẫn các bạn một chút về văn hóa Tây, chính là các phép lịch sự của bọn mình tại bàn ăn. Mình biết có rất nhiều bạn Việt mong muốn kết bạn với người nước ngoài, hoặc sang Mỹ, Úc, châu Âu để học và làm việc. Nên những điều sau sẽ giúp các bạn ăn uống thoải mái và tạo nên một ấn tượng tích cực. Có một điểm lưu ý là Dan chưa trải nghiệm hết các văn hóa của từng nước Tây. Những phép lịch sự sau đây thì Dan chắc chắn là các bạn có thể áp dụng 100% ở Mỹ và áp dụng chung ở các nước nói tiếng Anh. Còn nếu bạn định sang Đức chẳng hạn, thì chắc bạn nên tìm hiểu thêm về các phép lịch sự riêng của họ. Ok, điều đầu tiên là rất nhiều học sinh đã hỏi mình là người nói tiếng Anh thường nói gì trước khi ăn. Kiểu, họ có nói gì đó như xin mời không? Thực ra, nhiều khi bọn mình không nói gì cả. Hoặc ít nhất là không có một lời cố định nào như xin mời hoặc mời cả nhà ăn cơm mà mọi người bắt buộc phải nói tại mỗi bữa. Nếu bạn đi ăn ở quán ăn hoặc nhà hàng, thì bạn nên chú ý là người Tây thường gọi đồ thiểu suất, chứ không gọi món chung. Và một phép lịch sự quan trọng là bạn nên chờ đến khi tất cả mọi người tại bàn của bạn đã được phục vụ, rồi bạn mới ăn. Trường hợp nhân viên nhà hàng phục vụ bạn của bạn trước, rồi quay về bếp để lấy suất của bạn, và bạn thấy hơi khó xử vì bạn ấy đang chờ bạn, thì bạn có thể nói You go ahead and start, you don't need to wait for me. Còn trường hợp mọi người được phục vụ cùng một lúc, thì có thể ai đó sẽ nói Okay, let's eat. Nhưng lời đó không bắt buộc đâu. Còn chính bạn không cần phải nói gì cả. Nếu bạn thấy mọi người đã bắt đầu ăn, thì bạn cũng bắt đầu thôi. Còn nếu bạn là khách ở nhà ai đó, thì chuyện đó khác một chút. Những nhà sùng đạo Thiên Chúa thì họ sẽ có một lời cầu nguyện trước khi dùng bữa. Họ sẽ nhắm mắt vào và nắm tay với nhau. Hoặc cũng có thể là mỗi người chỉ làm như thế này thôi. Trong khi họ cầu nguyện thì bạn chỉ cần ngồi im và bữa ăn sẽ bắt đầu khi họ cầu nguyện xong. Ở nhà không sùng đạo thì bạn chỉ cần chờ mọi người ngồi xuống. Lại nữa, có thể chủ nhà sẽ nói Okay, let's eat. Còn bạn không bắt buộc phải nói gì. Nhưng mình khuyên bạn nên nói gì đó như Wow, thanks, this looks great. chỉ để thể hiện sự cảm kích. Còn một cách nữa để thể hiện sự cảm kích của bạn là mang gì đó đến bữa ăn. Ở Việt Nam, mọi người thường mang hoa quả, nhưng ở bên Dan, một món tráng miệng hoặc một chai rượu vang sẽ thích hợp hơn. Nói đến rượu thì bạn không cần sợ chuyện bị ép uống rượu bia đâu. Thậm chí bạn là đàn ông và không thích uống rượu bia thì cũng chẳng ai khiêu khích bạn. Còn nếu bạn chọn uống rượu vang hoặc bia thì bạn không cần phải nâng ly mỗi lần uống như ở Việt Nam. Phong tục ấy khiến Dan mệt lắm. Ở bên Tây, mọi người chỉ uống tự nhiên thôi, trừ khi ai đó muốn make a toast. Đó là kiểu phát biểu một chút, chúc mọi người sức khỏe, chúc mừng một sự kiện gì đó, rồi mọi người sẽ nâng ly, có thể nói Cheers. rồi nhấp một ngụm, xong việc. Ok, đến giờ ăn. Mỗi chỗ ngồi tại bàn ăn Tây có ít nhất một dĩa, một thìa, một dao và một giấy hoặc khăn ăn. Và bạn sẽ thấy giấy ăn ở bên Tây không nhỏ xíu như ở Việt Nam, mà ít nhất là to cỡ này. Trước khi ăn, bạn nên mở giấy ăn của bạn như thế này và đặt trên đùi. Khi nào bạn phải lau miệng hoặc lau tay thì cứ dùng tự nhiên đi, rồi lại đặt trên đùi. Nếu bạn phải đi vệ sinh thì hãy gấp nhặt nó lại và đặt trên ghế của bạn. Còn khi bạn ăn xong thì gấp nhặt và đặt trên bàn. Trong suốt bữa ăn, bạn không nên đặt hai khuỷu tay lên bàn như thế này, hoặc như thế này, hoặc như thế này. Thực ra, các bạn sẽ thấy là thậm chí người Tây không chấp hành phép lịch sự này 100%, nhất là ở những bữa ăn thân mật. Tuy nhiên, nếu bạn muốn tạo nên một ấn tượng tốt, thì mình khuyên bạn ăn theo cách này hoặc cách này thôi. Dan đã nói là ở nhà hàng thì người Tây thường ăn thiểu suất, thay vào ăn món chung. Nhưng ở nhà thì chắc món chung phổ biến hơn. Trong tiếng Anh, cách ăn đó gọi là eating family style. Và các bạn nên chú ý là khác với ở Việt Nam, việc lấy đồ ăn bằng dụng cụ riêng của bạn bị nghiêm cấm. Bạn sẽ thấy mỗi đĩa và tô đều có một cái muôi hoặc dĩa lớn, và bạn phải dùng nó để lấy đồ vào đĩa của bạn, giống ở buffet. Nếu bạn vô tư dùng dĩa của bạn để lấy đồ, thì chắc chắn bạn sẽ không được mời lần thứ hai. Còn khi lấy đồ thì bạn cũng không nên với tay quá xa. Dan thấy ở Việt Nam, mọi người hay với tay hết cả mâm hoặc bàn ăn, không vấn đề gì cả. Nhưng ở bên Tây, hành động ấy bị coi là bất lịch sự. Nếu bạn muốn lấy cái gì đó ở bên đối diện bàn ăn, thì bạn nên nhờ một người đang ngồi gần cái đó. Could you pass me the... whatever. Could you pass the mamtong? Còn một hành động quen thuộc nữa của người Việt mà các bạn không nên làm tại bàn ăn Tây là lấy đồ ăn vào bát hoặc đĩa của người khác, trừ khi họ nhờ bạn. Hey, could you give me some of those potatoes?
Đáng biết là với người Việt, việc chủ động lấy đồ ăn vào bát của người khác chỉ là một hành động tình cảm. Nhưng với người Tây thì nó có vẻ như một hành động coi thường. Kiểu như bạn nghĩ người đấy không đủ khả năng để tự lấy đồ. Oh, thank you. So với các món Việt thì các món Tây ít khi có nước chấm. Nhưng khi bạn gặp một món gì đó có một bát nước chấm chung như món chips and salsa này, thì bạn phải thận trọng về việc double dipping, chấm 2 lần. Có nghĩa là chấm 1 lần, ăn 1 miếng, rồi chấm lại. Theo kinh nghiệm của Dan, người Việt không để ý chuyện đó cho lắm. Nhưng ở bên Mỹ, người ta có thể rất để ý. Giống như chuyện dùng dĩa riêng trong món chung, thì họ coi việc double dip này là rất mất vệ sinh. Giờ thì mình sẽ nói một chút về điểm kết thúc của một bữa ăn. Nếu bạn là khách mời ở nhà người khác, thì mình khuyên bạn nói Thanks again, this was great. Và khi mọi người đứng dậy và bắt đầu dọn bàn, thì bạn cũng nên đề nghị giúp một tay. Oh, let me help. Ngay cả bạn là đàn ông ở bên Tây khác Việt Nam ấy. Còn nếu bạn đi ăn cùng bạn bè ở nhà hàng, thì bạn nên biết rằng bọn mình gần như luôn luôn chịu hóa đơn. Không quan trọng ai đã gợi ý đi ăn, mọi người sẽ chia. Trừ khi một bạn hào phóng nói Hey, it's on me. nghĩa là mình mời mọi người, và bạn chỉ cần đáp lại là Wow, thanks. Nói đến việc thanh toán, thì mình cũng khuyên bạn tìm hiểu về văn hóa tipping, tức là tiền boa trước khi bạn sang nước ngoài. Nhất là nếu bạn sẽ đi Mỹ. Ở bên đó, tiền boa là một chuyện cực kỳ phức tạp, và nó khiến Dan đau đầu lắm mỗi lần về nước. Trong phần mô tả, mình sẽ trích một bài có thể giúp các bạn hiểu rõ hơn. Khi ăn xong, nếu bạn phải dùng tăm thì cứ tự nhiên đi, không cần phải chế miệng theo cách này. Dan biết ở Việt Nam cách đó lịch sự, nhưng ở bên Tây nó có vẻ quá tế nhị và có thể mọi người sẽ cười bạn. Còn một điều cuối cùng là ở nhiều quán ăn nhỏ và phần lớn quán cà phê ở bên Tây, hoặc ít nhất là ở Mỹ, thì không có dịch vụ tại bàn. Bạn sẽ gọi đồ ở quầy, và khi bạn ăn hoặc uống xong thì phải tự dọn bàn. Giống như ở các quán ăn nhanh như Popeyes, McDonald's, vân vân. Nếu bạn thấy quán cắm biển viết Please clear your own table hoặc Please bus your own table, thì có nghĩa là vui lòng tự dọn bàn. Và ở đầu đó, bạn sẽ thấy một thùng rác và một cái chậu đựng cốc và bát. Và bạn chỉ cần đặt đồ của bạn vào đó, chứ không cần phải lau bàn các thứ. Và thế là xong, đủ thông tin để các bạn dùng bữa ăn cùng người Tây một cách thoải mái và vui vẻ. Chúc các bạn ngon miệng. Hello, this video was supported by Elsa. Elsa ER Pronunciation App. It can help you with your pronunciation. Ok, nếu bạn có vấn đề về phát âm như vừa rồi, thì mình khuyên bạn thử dùng Elsa. Nó có khả năng bắt rất nhiều lỗi mà người Việt thường mắc phải. Post, toast. Fuck, fork. Chia, cheers. Có vẻ hữu ích nhỉ? Bạn có thể tải Elsa tại Google Play hoặc the App Store. Chỉ tìm kiếm Elsa Speak. Trong 7 ngày đầu thì bạn không mất chi phí gì cả. Còn sau 7 ngày thì có chi phí sử dụng. Tuy nhiên, vì bạn đang xem ở đây, nên bạn sẽ nhận được khuyến mại giảm giá. Bạn chỉ cần ghé qua trang elsaspeak.com/Dan Howard và thực hiện 3 bước đơn giản ở đây để thanh toán bằng giá được giảm từ 10 đến 80%. Wow, một ứng dụng hữu ích với giá rất là mềm. Thử đi còn gì. Okay, see you next time.